Đúng là cha truyền con nói, đây là giọng hát cực phẩm của cha Lê Tuấn Khang khi đi đám bên cồn. Gió buồn màu tím qua lúc bình, màu hoa tê tái cho lòng anh nhớ ai. Người đi đã không quay lại, còn đâu bao kỷ niệm bao tháng ngày tình ân sâu. Đêm dài nhìn anh trăng âu sầu, mình anh thương tiếc vô tình đã chốt trao, tìm đâu bóng dáng em hôm nào. Hốt gì á? Ta chưa ăn gì chân? Ta chưa ăn gì chân vậy?